Hello, hôm nay mình sẽ unbox và review chiếc bàn phím Ako 3068 Silent nổi tiếng đến từ Đài Loan. Phím này mình nghe danh đã lâu mà nay mới có dịp được diện kiến em nó. Trong hộp khá là đầy đủ phụ kiện nha mọi người. Mình thấy hãng giới thiệu có thể kết nối được 4 thiết bị cùng một lúc khá là tiện. Và ngoài ra mình còn thấy bàn phím này thích hợp với các bạn có bàn tay nhỏ, sử dụng sẽ thoải mái hơn. Khi sạc này thì chúng mình có thể dùng tới 200 giờ mà không cần phải sạc lại nha. Layout của bàn phím này chỉ có khoảng 60%, loại bỏ gần hết các phím tắt, phím F. Nhờ vậy mà bàn phím có thể dễ dàng mang đi mọi nơi vì sự tiện lợi gọn nhẹ của nó. Các switch của bàn phím mình đang sử dụng là Orange Wood nha mọi người, nên khi gõ sẽ đem lại cảm giác nhấn phím nhẹ nhàng, hành trình phím êm ái và âm thanh khi gõ cũng rất nhỏ, phù hợp với môi trường làm việc văn phòng nha.